vị, vật kiến vô thường cảnh đổi thay, nhưng sao vẫn mãi phong ô hoài, nhìn theo mây trắng lòng duyên dân, cách nhà lìa cạnh cách nhà tan, thấm thoát thời gian như mong đưa, mới ngày nào gia đình chúng con còn xung họp, thế mà hôm nay đã vĩnh viễn ra đi một người, nghĩ đến đó lòng vô cùng người xúc động, biết làm gì đây chúng cả nỗi đau sầu. Trần gian chung gánh tình chồng vợ, âm cảnh trôi được nở rẻ phân, tôi thắp ba nén hương tiền ông xuống nguyện, tôi và ông dịch biệt kể từ đây. Nơi trần gian tôi dạy dỗ con thờ, ông hãy an lòng mà yên giấc, đừng bận lòng bình rừng luôn đi xa. Và sau khi bộ bà nguyện hương xong, xá ba xá thượng hương lên, và sau khi thượng hương xong, cháu xin mời bộ bà an tọa về đến nơi an nghỉ cuối cùng. Đủ rồi, ngon rồi, chúc anh ngon rồi, chúc anh ngon. Tình biệt ly, anh đi em ở hội sao không buồn, lệ tôi chảy khắp dòng dương lệ, tiễn anh đi mà ruột thắt lòng đau, thắp nén hương thơm lòng tưởng nhớ, buồn người xúc động lúc tiễn đưa, thắp nén hương trước giờ đưa tiễn cha hiền về đến nơi an nghỉ cuối cùng. Vân hương ngang tránh thành tâm cầu nguyện, hôm nay là ngày 8 tháng 2 năm Giáp Thìn, con đứng trước tiền sàn thắp nén hương, cầu chúc hương hồn cha hiền mau siêu phốt, tìm đến Phật đài dạo cảnh tiên. Và sau khi nguyện hương xong, xá ba xá thượng hương lên, và sau khi thượng hương xong, quỳ tại chỗ lại cho cha hiền hai lại, và thắt khi cha tình bóng biệt, tuyên đau lúc thể xác cha xa, cầu mong cực lạc hồn cha đứng, Phật dẫn cha đi khỏi ta bà. Và sau khi lại hát lại xong, đứng dậy xá ba xá lùi về phía bên trong hòa linh cũ cha hiền. Tiếp tục chương trình, tôi xin trân trọng lễ phép kính mời gia đình chế ma thúy bước lên tiền sàn thắp nén hương trước giờ đưa tiền, vân hương ngang tráng thành tâm cầu nguyện. Hôm nay là ngày 8 tháng 2 năm Giáp Thìn, các con các cháu đứng trước tiền sàn thắp nén hương thành tâm cầu nguyện Đức Phật A Di Đà, đón rước hương hồn cha hiền được sớm tiêu dương về miền Tây Phương Cực Lạc Quốc. Và sau khi nguyện hương xong, lần lượt xá ba xá thượng hương lên, và sau khi thượng hương xong, quỳ tại chỗ lại cho cha và ông mình khai lại, từ nay con biết gặp cha đâu, hoàng hôn quân phụ sầu nguyên lẻ, thương nhớ tiền trong ngấn lệ sầu. Và sau khi lại hai lại xong, đứng dậy xá ba xá lùi về phía bên trong, gia đình chế tinh chiêu bước lên tiền sàn thắp nén hương buồn cũng là tang lệ, thắp nén hương cầu chúc hương hồn cha hiền mau siêu thoát, xá ba xá thượng hương lên. Và sau khi thượng hương xong, quỳ tại chỗ lại cho cha và ông mình khai lại, khăn ta qua quấn đạo hương thường, ta cha qua quấn bằng tình thương, nước mắt hòa thành lời cho ngọc, bàn thờ chỉ có nén tâm hương. Hôm nay là ngày 8 tháng 2 năm Giáp Thìn, các con các cháu đứng trước tiền sàn thắp nén hương, cầu chúc hương hồn cha hiền mau siêu thoát, tìm đến Phật đài hưởng phước an. Và sau khi nguyện hương xong, lần lượt xá ba xá thượng hương lên,
và sau khi tụng hương xong quỳ tại chỗ lại cho cha và ông mình hai lại. Cha nên chính xuống thông dung an nhàn, nguyện cầu duyên khắc ơn vàng, tình cha cao cả ngàn đời không không quên. Và sau khi lại hai lại xong, đứng dậy xá ba xá lùi về phía bên trong, họ linh cụ cha hiện. Vân hương ngang tráng thành tâm cầu nguyện. Hôm nay là ngày mùng 8 tháng 2 năm Giáp Thìn. Các cô các cháu đứng trước tiền sàn thắp nén hương, cầu giúp hương hồn cha hiện mau siêu thoát, tìm đến Phật đài vào cảnh tiên. Và sau khi nguyện hương xong, lần lượt xá ba xá thượng hương lên. Và sau khi thượng hương xong, quỳ tại chỗ lại cho cha và ông mình hai lại. Tất cả cha ơi, sáng sôi muôn dòng nẻo đường con đi, cha đem cả tấm thân gầy nuôi con khôn lớn đến ngày hôm nay. Ngày xưa con khóc cha ru, ngày nay con khóc tìm cha lên thiên đàng. Tiếp tục chương trình, tôi xin trân trọng lễ phép kính mời gia đình Thế Nhị bước lên tiền sàn thắp nén hương trước giờ đưa tiền cha hiện về đến nơi an nghỉ cuối cùng. Vân hương ngang tráng thành tâm cầu nguyện. Hôm nay là ngày mùng 8 tháng 2 năm Giáp Thìn. Các con các cháu đứng trước tiền sàn thắp nén hương, cầu chúc hương hồn cha hiện mau siêu thoát, tìm đến Phật đài hưởng phước an. Và sau khi nguyện hương xong, xá ba xá thượng hương lên. Và sau khi thượng hương xong, quỳ tại chỗ lại thông cha và ông mình hai lại. Giây phút biệt ly đã đến rồi, âm cảnh cho toàn thân cát bụi, dương trần con trẻ chịu mồ côi. Thắp nén hương thơm lòng tưởng nhớ, bùi ngùi xúc động lúc tiện cha. Là ngày mùng 8 tháng 2 năm Giáp Thìn, các cháu đứng trước tiền sàn thắp nén hương, cầu chúc hương hồn mau siêu thoát, tìm đến Phật đài hưởng phước an. Và sau khi thượng hương xong, quỳ tại chỗ lại thưa chú và bác mình hai lại. Hồng trần là cội tạm mê, cũng như quán trọ ở bên đường, mọi người là khách dừng chân tạm, rồi cũng đi về chốn diễn phương. Và sau khi lại hai lại xong, đứng dậy xá ba xá lùi ra phía bên ngoài. Sớm đón rước hương hồn của ông Lương Văn Răng được sớm vạn sanh về miền Tây Phương Cực Lạc Quốc. Nhưng vì tuổi cao sức yếu nên không qua được cơn bệnh của tuổi già, người đã chút hơi thở cuối cùng vào lúc 7:40 cô bác. Trong mấy ngày qua, quý bà con cô bác dành thời gian dàn xoan quý báu của mình để đến chia buồn phúng điên và thắp nén hương cầu nguyện. Được ban nhạc lễ giúp cho phần nghi thức tang lễ thêm phần trang trọng. Được tổ 28 trại hồn Lâm Thành Hưng làm lễ trọng quan, đưa linh cụ tán an Phật mộ. Gia đình lễ phép cúi đầu một lần. Trong lúc đang do bối rối không tránh khỏi những điều thiếu sót, xin quý bà con cô bác niệm tình lượng thứ bỏ qua cho. Sau khi tiễn đưa linh cụ của chồng cha ông của chúng tôi về đến nơi an nghỉ cuối cùng, và tôi vừa thực hiện lời a tư tế lời cảm tạ của gia đình đã xong và cũng đã đến giờ làm lễ đồng quan, tôi xin mời toàn thể con cháu công gia quyến mình hãy lùi hết ra phía bên ngoài để trả lại cái khoảng trống cho anh em đội 28 trại hồn Long Thành hơn chúng tôi được phép làm lễ đồng quan.
We'll be right back.
gã Phật đỏ cho ta từ tận đó nha. Dương tay nhân gian Phật quốc quỷ trồng trồng các vô cương chốn thỉnh sang tống đạo đại nhân vô đã hiểu trương hoành danh tử. Còn ngày đây là ai? Ta là Phổ Đà Sơn nhà Phật lạc giao tổng sở chương nơi ta thương tính mọi chân nhân ai quỷ quy thay quả thật ngày đây là đệ tử Đức Như Lai. Ta luôn cốt nhờ chân tạ lỗi dạ thân lễ cam thất lễ này Dương Quang ơi bỏ ta chỉ thì nhà ngươi hãy đứng lên ngươi gia chung với nó một tụ không được khỏi hạ nguyên tiên ngay gia chủ chọn được ngày canh giờ tốt chỉ thì thần hồn này bằng đạo đà dẫn dắt còn quan tài cho nhau lại cho vinh quang. Cuộc sống mong manh xin nhắc ai đừng đổi
người sang giàu, đừng vì ham tiền bỏ nghĩa anh em. Người ơi nên nhớ cát bụi lá ta mai này sẽ qua. Người nhớ cho, xin người nhớ cho, ta là cát bụi, xin người nhớ cho. Người nhớ cho, xin người nhớ cho, ta là cát bụi, xin người nhớ cho. Người nhớ cho, xin người nhớ cho, ta là cát bụi, xin người nhớ cho. Có một ngày tôi xuôi tay nhắm mắt theo chiếc xe tang, hai hàng ngựa trắng đi đầu. Rồi có một ngày hồn nhạc tôi tiêu điều, điệu đàn và lời ca sầu heo. Giữa nơi nghĩa trang bao điều hiu. Rồi có một ngày em không thương không nhớ. Em sẽ quên đi tháng ngày mình sống mong chờ. Thời gian còn lại chỉ là một mộ bia hoang tàn, lạnh lùng xương phù trắng, véo von côn trùng lắng thở dài. Bạn thân ơi thôi rồi xa, người yêu ơi thôi rồi quên. Còn có nhớ, nhớ gọi tên, nhưng thuở đầy ân tình nằm dưới đáy chốn mộ sâu, chỉ nghe vang bao niềm đau. Lạnh buốt giá rét từng đêm, rét từng đêm. Rồi có một ngày rêu xanh trên bia đá, tim ngắt không gian, mây trời gọi gió mưa. Mộ vắng đường dài, chẳng còn ai qua lại. Chẳng còn nhang còn khói, xót xa cũng buồn tháng ngày trôi. Bạn thân ơi thôi rồi xa, người yêu ơi thôi rồi quên. Còn có nhớ, nhớ gọi tên, nhưng thuở đây ân tình nằm dưới đáy chốn mộ sâu, chỉ nghe vang bao niềm đau. Lạnh buốt giá rét từng đêm, rét từng đêm. Rồi có một ngày rêu xanh trên bia đá, tim ngắt không gian, mây trời gọi gió mưa nhòa. Mộ vắng đường dài, chẳng còn ai qua lại. Chẳng còn nhang còn khói, xót xa cũng buồn tháng ngày trôi.
thật bao dung như trời, rộng như biển đông. Lúc con còn ấu thơ dại khờ, nào biết đâu cha buồn. Lúc con đã lớn lên thành người, nào biết cha cô đơn. Đời không gặp phong ba, nào thấu được tình cha. Con mơ về bên cha, sống trong căn nhà ấm êm như đã từng thầm mơ. Cánh chuông chuông vàng ngày xưa biến dâu tan lìa, tóc cha đã bạc, tóc cha đã bạc mà tình của cha mai còn thắm tươi. Giúp con quay về xóm nghèo ngày xưa bên bóng người. Trong căn nhà ấm êm như đã từng thầm mơ. Cánh chuông chuông vàng ngày xưa biến dâu tan lìa, tóc cha đã bạc, tóc cha đã bạc mà tình của cha mai còn thắm tươi. Giúp con quay về xóm nghèo ngày xưa bên bóng người. Giờ con biết bên cha mới tìm được niềm an vui. Giờ con về bên cha để lòng được quên giấc mơ. Giấc mơ đời gấm quá phương người, giờ đã xa xa rồi. Giấc mơ tìm cánh chuông chuông vàng, đời đã đau ta tơi. Mùa xuân hồng đang tới, là tình cha sáng tươi. Mùa xuân hồng đang tới, là tình cha sáng. Thank you.
trà chấm nhĩ tuần. Khởi thân lễ hương linh nhĩ bởi bình hơn giai ở quyền. Quyền dông hồn cha cô hiển linh, về chứng giám cho đàn con thơ dài. Hương linh ơi mới thấy đó bỗng liền mất đó, hữu sanh thì hữu diệt, tan chủ kiền thiền lễ thử phải. Dạ xin mời sáng hoa sáng là thần trà. Anh vô thường tan thương biên đổi người về đâu sớm nói anh sanh tử khung giả tử khung phong giới chư chúng sanh tông giảng vô lượng quang Phật sanh nguyện tiêu tâm chứng điều tan chủ thành tâm hiện cũng ở lễ trà chấm tam tuần bảo mang. Lễ trà chấm tam tuần khởi thân lễ hương linh nhị bài. Sống chung nhà mà thác yên ở đường, đến vui vẻ nhưng đi thương ngờ về Phật hương quân dâu an nhị bạc tiền linh tử tại Bồ Tát. Linh tử tại Bồ Tát an nhị đàn tiền kim tam chủ kiền thiền lễ tử ở bài. Bình hân Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, Nam Mô A Di Đà Phật. Đàn chàng cúng mâm cơm viên mãn, dạ xin mời tất cả tăng quyến, thiện nam, tín nữ, Phật tử xin mời đứng lên và thành tâm lãnh lễ hương linh của ông Bốn Xá và được an nhiên tự tại. Trên thế gian đều hòa không, nào biết gì đâu khi làm người là nhận lấy thương đau. Cuộc sống lao đao toàn những hư hao, nào ai có biết những gì xảy ra trong cuộc đời bao la. Cuộc sống tràn đầy mỗi con người nhận lấy muôn bảo tố. Đừng trách gì nhau khi cuộc đời chỉ là những phong ba, là cát bụi phù du. Ôi tôi xin người đừng thù oán chi nhau. Này những tranh giành ganh đua, những lọc lừa bon chen, những tình đời điêu ngoa, những sự đời xa hoa. Lời ích gì đâu ngoài với tầm tay cuộc sống đổi thay. Ôi người ơi trần gian giàu sang đầy bạc tiền có nghĩa gì đâu khi xuôi tay cũng về với đất lạnh. Dòng vòng tay đón bao lời chiều mến. Người ơi đừng quên cho lòng mình đừng thấy hận căng, bỏ những hờn ghen. Ôi tôi mong đời là những thương yêu. Người biết chăng xuôi tay là hết cả, xuôi tay là mất cả. Hãy quay về miền
phiên đất lạnh của ta. Người biết chăng xuôi tay là hết cả, xuôi tay là mất cả. Hãy quay về miền đất lạnh của ta. Cuộc sống tràn đầy, mỗi con người nhận lấy muôn bão tố. Tránh gì nhau khi cuộc đời chỉ là những phong ba, là cát bụi phù du. Ôi tôi xin người đừng thù oán chi nhau. Này những tranh giành gánh đuôi, những lòng lừa bon chen, những tình đời điêu ngoa, những sự đời xa hoa. Với tầm tay cuộc sống đổi thay. Ôi người ơi, trần gian giàu sang đầy bạc tiền có nghĩa gì đâu khi xuôi tay cũng về với đất lạnh. Dòng vòng tay đón bao lời chiều mến. Người hỡi đừng quên, cho lòng mình đừng thấy hận căm, bỏ những hờn ghen. Ôi tôi mong đời là những thương yêu. Người biết chăng xuôi tay là hết cả, xuôi tay là mất cả. Hãy quay về miền đất lạnh của ta. Người biết chăng xuôi tay là hết cả, xuôi tay là mất cả. Hãy quay về miền đất lạnh của ta. Người biết chăng xuôi tay là hết cả, xuôi tay là mất cả. Hãy quay về miền đất lạnh. Với con cha không là những cánh cò, không ví giàu như mẹ đã từng ru con, nhưng thương vẫn mềm lòng khi nhìn cha trong mắt. Một tình thương cha rộng lớn vô bờ. Con vẫn ngủ trong tiếng mẹ âu ơ, trong ca dao có cánh cò ấp ủ, trong cổ tích từng đêm ba thu thi. Nhưng con chỉ yên lòng khi ở cạnh bên cha. Tháng năm qua con không hề quên kỷ niệm, bên ánh đèn cha kèm con học mỗi đêm. Bởi có cha con vững vàng tiến lên, mồ hôi cha đã đầm ướt luống cây. Nay khôn lớn nên người mình cha chiếc bóng bên đời quạnh hiu. Công cha như núi cao vời,
làm sao báo đáp biến trời tình cha. Con cha không là những cánh cò, không ví dầu như mẹ đã từng ru con, nhưng thương vẫn mềm lòng khi nhìn cha trong mắt. Một tình thương cha rộng lớn vô bờ. Vẫn ngủ trong tiếng mẹ.